Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh điện tử Lê Nguyên. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một bộ điều khiển 4 thiết bị YRF315 có học lệnh remote. Cho nên hôm nay mình dùng cái bộ thu RF315 là loại bộ thu không có IC dạy mã. Đây là bộ thu RF315 không có IC dạy mã. Nguồn sử dụng là 5V. Bộ thu này có nhiệm vụ là nhận dữ liệu từ remote RF315, phát ra và đưa vào Arduino đi xử lý. Như bài trước mình đã hướng dẫn. Thì mình dùng bộ thu RF315 có IC dạy mã, cho nên để cho bộ thu và bộ phát nhận dạng nhau thì phải có cùng địa chỉ. Còn về mạch này thì không cần thiết phải làm điều đó. Do là dùng bộ thu không có IC dạy mã, cho nên nó nhận dữ liệu trực tiếp từ remote RF phát ra và đưa vào Arduino xử lý, cho nên mạch này sẽ linh hoạt hơn. Các bạn chỉ có thể là hàng địa chỉ từ bên tay phát mà thôi. Bộ thu thì không cần quan tâm tới địa chỉ. Tay phát RF này thì khoảng cách cũng bị giới hạn, tầm khoảng 15 hoặc 20 mét đổ lại. Nếu bạn nào có nhu cầu phát xa hơn thì các bạn có thể thay đổi remote 4 phím giống như vậy thì khoảng cách nó sẽ xa hơn. Bộ này thì có IC khuếch đại. Đây là bộ, hoặc có thể các bạn dùng bộ phát 8 kênh cũng có IC khuếch đại luôn. Bộ này thì cũng hơi xa. Hoặc các bạn có dùng remote 16 kênh, loại này là phát xa. Loại này thì mình đã test rồi, nếu không gian mở thì phát khoảng tầm 500m. Rồi hôm nay mình chỉ demo cho các bạn xem là điều khiển 4 thiết bị. Còn về phần 8 hoặc 16 thiết bị thì làm tương tự nhau. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn và test thử chức năng. Cái bộ mạch này đã học remote RF này rồi. Các bạn muốn học remote mới thì nhấn cái nút này, thì lúc đó đèn màu xanh này nó sẽ sáng lên để nó báo hiệu là đang ở chế độ học lệnh remote. Sau đó các bạn nhấn phím A. Thì nó sẽ học lệnh cho delay số 1. Các bạn nhấn nút tiếp theo, nó sẽ chuyển qua delay số 2, tức là con led số 2. Các bạn nhấn một phím B để cho nó học lệnh delay 2. Tiếp tục nhấn và sau đó nhấn phím C trên remote. Tiếp tục và cho học lệnh phím D. Sau đó nhấn một lần nữa để thoát khỏi chế độ học lệnh. Rồi coi như là cái bo này để học lệnh cái bo RF rồi và điều khiển. Và đây, nếu mà để chứng thực cho các bạn thấy là hiện tại giờ bo này là điều khiển được nè, và bo này không điều khiển được nè, do cái bo này chưa có học lệnh. Chẳng hạn bây giờ bạn muốn thay
cái remote này mà bạn bỏ cái remote cũ này đi thì các bạn chỉ cần nhấn nút cho học lệnh này. Rồi hiện tại bây giờ nó đang sáng con led số 1, các bạn nhấn phím A, sau đó các bạn nhấn nút nhấn để chuyển qua con led số 2, các bạn nhấn B. Tiếp theo nó chuyển qua led số 3, các bạn nhấn C. Sau đó bạn nhấn thêm một lần nữa nó chuyển qua số 4, bạn nhấn D. Sau khi đã học xong 4 phím, các bạn nhấn thêm một lần để thoát khỏi chế độ học lệnh. Vậy là cái bo này nó đã học được remote mới này, và remote cũ này nó sẽ xóa đi. Và cái remote này là remote phát với công suất rất xa, A nè, B nè, C nè, D. Cho nên cái loại remote này rất là đa năng. Các bạn không cần set địa chỉ giữa hai cái đầu thu và đầu phát, chỉ cần là những remote phát ra dữ liệu như thế nào thì Arduino nó nhận dạng dữ liệu và nó xử lý theo từng nút nhấn khác nhau. Cho nên nó không quan tâm tới địa chỉ là bao nhiêu hết, mình chỉ quan tâm địa chỉ là mình để xác định được giữa hai remote khác nhau thôi. Bo này không quan tâm địa chỉ, cho nên bo này rất là linh hoạt. Đấy, remote này phát rất là xa. 16 phím cũng vậy, y chang nhau. Mình sẽ làm tương tự. Đây, ví dụ một nè, bấm phím 1, tiếp theo bấm phím 2, tiếp theo bấm phím 3, tiếp theo bấm phím 4, tiếp nữa thoát khỏi. Rồi tất cả những cái này để xóa. Nó học được remote này 1, 2, 3, 4 rất là nhanh. Sau này các bạn làm một bộ điều khiển thiết bị từ xa, các bạn nên dùng những cái remote loại này để nó phát đi rất là xa. Chẳng hạn như điều khiển cửa cuốn cửa nhà mà công suất phát rất là lớn. Loại này nếu không gian mà ở tầm khoảng 500m, mình đã test thử rồi. Loại này 16 kênh. Đấy. Rồi sơ đồ của mạch này mình sẽ để đính kèm trong phần mô tả của video. Còn bây giờ mình sẽ chuyển qua cái code và hướng dẫn cho các bạn. Các bạn có thể download về và tham khảo và nạp vô Arduino và các bạn test thử. Rồi bây giờ mình chuyển qua code nha. Rồi và đây là code của chương trình của bộ điều khiển 4 thiết bị QRF315 có học lệnh. Trước tiên các bạn khai báo thư viện rcswitch.h. Thư viện này dùng để giải mã dữ liệu từ remote RF315 phát ra. Tiếp theo các bạn khai báo thư viện bottom.h. Tiếp theo các bạn khai báo thư viện eebrom.h để lưu trữ dữ liệu của remote. Sau đó các bạn khai báo các chân đầu ra của relay và các chân led hiển thị học lệnh. Tiếp theo các bạn khai báo chân nút nhấn học lệnh. Tiếp đến các bạn khai báo những biến cần thiết để sử dụng trong chương trình. Trong hàm setup, các bạn cấu hình các chân đầu ra relay là output và chân led hiển thị học lệnh cũng output luôn. Tiếp đến các bạn lấy dữ liệu remote từ bộ nhớ đưa vào 4 biến data remote để xử lý trong chương trình. Và cuối cùng là cho phép bộ nhận RF315. Chân tín hiệu của bộ nhận RF được đưa vào ngắt 0, tức là chân số 2 của Arduino. Hàm setup này chỉ chạy một lần duy nhất khi khởi động nguồn. Tiếp theo trong hàm load thì nó đọc liên tục nút nhấn và đồng thời nó kiểm tra dữ liệu remote có nhận được hay không. Nếu nhận được thì lấy giá trị đưa vào biến data remote để xử lý. Đồng thời nó kiểm tra giữa hai lần phím nhấn có lớn hơn 250 mZ hay không. Nếu lớn hơn thì bắt đầu xử lý. Sau khi đủ điều kiện, ta kiểm tra biến learning. Nếu không phải là học lệnh thì so sánh dữ liệu bình thường. Nếu dữ liệu nhận được bằng là data remote 1 thì đảo relay 1. Tương tự, nếu dữ liệu nhận được bằng data remote 2 thì đảo trạng thái relay số 2. Và relay số 3 và số 4 tương tự, cũng đảo trạng thái. Và ngược lại, nếu đang ở chế độ học lệnh thì nó sẽ lưu dữ liệu vừa nhận được vào cái index remote tương ứng với relay hiện tại. Sau khi đã xử lý dữ liệu xong thì nó sẽ
khởi tạo lại cái bộ last time bằng với cái mili giây hiện tại, đồng thời nó sẽ reset lại cái bộ nhận của Remote RF. Tiếp theo là phần xử lý nút nhấn học lệnh. Nếu có nhấn nút thì nó kiểm tra biến learning. Nếu biến learning bằng phone, tức là đang ở chế độ điều khiển bình thường, thì lúc đó nó chuyển sang chế độ học lệnh bằng cách là set cái biến learning bằng true. Đồng thời nó set cái biến index remote bằng 1, tương ứng là bắt đầu học lệnh cho delay số 1. Và đồng thời xuất ra những đầu ra tương ứng, và con led học lệnh nó sẽ sáng lên. Trong khi đang ở chế độ học lệnh, các bạn nhấn một phím bất kỳ trên Remote RF, bộ Arduino sẽ nhận được dữ liệu và lưu vào cái vị trí index remote tương ứng. Tiếp theo, nếu các bạn nhấn nút học lệnh một lần nữa thì nó sẽ tăng biến index remote lên một đơn vị, thì tương ứng nó sẽ chuyển sang học lệnh cho delay tiếp theo cho đến khi nào học đủ 4 delay. Lúc đó nó sẽ kiểm tra biến index, nếu lớn hơn 4 thì nó cho biến lên bằng phone, tương đương là nó thoát khỏi cái độ học lệnh, đồng thời nó đọc ngược lại giá trị remote đã lưu vào EEPROM trước đó, đưa vào biến data remote để xử lý tiếp theo. Đồng thời nó xuất tất cả những đầu ra của relay và led học lệnh tắt hết. Và đây là hai chương trình con, mục đích là lưu dữ liệu từ remote vào bộ nhớ và đọc ngược từ bộ nhớ ra biến để xử lý. Rồi, tới đây coi như mình đã hướng dẫn xong cho các bạn một cái bộ điều khiển 4 thiết bị qua RF315 có học lệnh. Mình sẽ để đường link tải cái code và sơ đồ trong phần mô tả của video. Các bạn có thể download về và tham khảo và làm theo như mình hướng dẫn. Nếu các bạn thấy video này bổ ích thì các bạn đừng quên đăng ký kênh và nhấn nút chuông thông báo để sớm nhận những video bổ ích về mạch ứng dụng từ điện tử Lê Nguyên nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.